Handa makinig ka sa akin. May hangganan ng pagpapalit ng katawan at kaluluwa namin. At kapag hindi kami nakabalik sa katawan namin, matatrap kami sa katawan na gamit namin. Umalis ka na. Umalis ka! Ang tulong nyo! Bigay niyo na lang sa akin yung libro ni Uncle! Yung kaya yung libro? Joyce, bakit hawak mo yung children's book ni Cheska? Bala ko sana siyang basahan ng kwento. Hindi mo ako mauuto. Parang ang alam na nila eh. Dahil kanina, hiningi ni Lucy yung libro ng tatay mo. Wala akong nagkasakit siya. Bigla na lang siya nagalit kay Lucy. Nakausap na po ba niyo si Apo Berta? Baka gumanda ang mood ni Ma'am Ason kapag po ginawa niyo po yung gusto niya. May mga napapansin ka bang pagbabago sa asawa mo? Opo. Meron hong kakaiba kay Lucy. Dahil ibang tao siya. Dahil siya si Farah. Paano hong naging ibang tao si Lucy? Ang kaluluwa ni Lucy ay napunta sa katawan ni Farah, habang ang kaluluwa ni Farah ay napunta sa katawan ni Lucy. Yun po sigurong dahilan kaya pinapunta ka sa akin ni Ma'am Ason. Sa kanilang dalawa, sino ang mas nag-uugaling Farah? At sino naman ang mas nag-uugaling Lucy? Alis! Hindi ako aalis! Dahil alam kong nasa iyo yung libro! Oh! Alam ko na yun yung ginamit mo para magkapalit tayo. Kaya ibigay mo na sa akin! So si Farah, ang totoong Lucy. Ang asawang nakakasama mo ngayon, siya ang totoong Farah. Sige, ako na bahala, kakausapin ko siya. Umiikot na naman ang mga mata mo. Stop. Papahinga ko muna to. Bawi na ako sa'yo pag magaling na. Hindi. Alam niyo, imposible ang sinasabi niyo. Maraming bagay sa mundo na akala mo imposibleng mangyari pero nangyayari pala. Katulad na lang ang nangyayari sa pagitan ni Lucy at ni Farah. Nagkapalit ang kanilang mga kaluluwa. Hindi ako naniniwala sa sinasabi niya. Ang hirap paniwalaan. Sabihin niyo sa akin, ano ang proof na meron kayo na totoo ang sinasabi niyo? Kausapin mo si Farah. Mag-usap kayo ng bukas ang isipan mo para malaman mo ang totoo. Itong mga sinasabi kong ito, tanggap at pinaniniwalaan ni Ma'am Ason. Ganon din ni Joyce, na kaibigan ng asawa mo sa pagkakakilala mo sa dalawang ito. Tingin mo ba maniniwala sila sa isang bagay kung wala itong katotohanan? Wala mo sinasabi. Hindi, alam mo Umalis yun! ka na. Sinasabi! Ayaw umalis, ha? Kuya Isa! Sabihin mo na kasi sa isa! Sabihin na ako, ibigay mo na sa akin! Hindi ko alam ang sinasabi mo. Alis sabi! Sinungaling ka! Ay! Mami! Cheska! Cheska, sinasaktan ulit ako ng babaeng yan. Hindi! Sinungaling ka! Akala ko po ba mabait na kayo? Pero bad pa rin po pala kayo eh! Cheska, hindi yung totoo. Hindi ko siya tinulak. Sinadya lang matumba. Huwag kang maniwala dyan sa baliw na yan, Cheska. Hindi totoo. Wala akong kasalanan dito. Palisin mo na ako, Elsa. Para. Sandali, wala akong kasalanan dito. Hindi ko siya sinaktan. Hindi na po. Palisin niyo na yan. Siguraduhin niyo hindi yan makakabalik dito, ha? Sandali. Kaya kung hindi, sasante ka. Yes, ma'am. Pasensya na. Pare, balik mo na sa akin ang katawan ko. Hindi ko alam ang sinasabi mo. Yung libro lang ko tinatago mo. Hindi ko alam ang sinasabi mo. Umalis ka na! Etong sinasabi ho ninyong pagpapalit ng kanilang kaluluwa. Kailan ho ba ito nangyari? Ayon kay Lucy, nangyari ito matapos mamatay ang kapatid ng si Vince. Kinuha daw siya ni Farah, dinala sa bahay nila dati sa probinsya.
At nang magising na siya, nasa katawan na siya ni Farah. Alam mo, meron din ako napansin tungkol kay Farah. Parang hindi siya yung Farah kilala natin. Well, siguro nagbago na siya talaga. Pero hindi siya yung Farah kilala natin ng harap eh. There's something about him na hindi ko ma-pinpoint. Hindi ko lang masabi kung ano. Maarte lang yun. O baka naman pati ikaw na uto na. Huwag ka magpapadala doon. Ba't hinintay mo makita kung nangihina na siya bago ko malaman ang totoo? Ano gusto mo mangyari? Mamatay si Mamita? Bro, alam mo na hit mo yung babaeng yun, di ba? Exactly. At saan mo naman ako yung idea na magkasabot sila ni Farah? Bro, best friend tayo. Bakit mo ako pinag-iisipan ng masama? Sabi ni Lucy, gawa lang ng trauma kaya hindi niya maalala. Kaya kakaiba ang mga kanyang ginagawa. Dahil si Farah na siya na nagpapanggap lang bilang si Lucy na asawa mo. Kausapin mo si Mama Sun para malaman mo na ang mga sinasabi ko ay totoo. Pagkatapos nun, mag-usap kayo ni Farah. Nang sa ganon, makumpirma mo ang katotohanan na si Lucy, tunay mo asawa, ay nasa katawan ni Farah. Farah, pero yung anak ko, si Cheska, na magalit sa harap ko. At kampihan si Farah, hindi ko kaya. Ang sakit-sakit. Tapos wala naman tayong napapala sa paghahanap ng libro ni Uncle. Bro, baka naman may good news si Apo Berta. Baka makahanap siya ng paraan para makapagpalit na kayo ng katawan ni Farah. Di ba nga sabi ni Apo Berta, kung hindi niya alam kung paano kami nagkapalit, hindi rin niya alam kung paano ako makabalik sa katawan ko. Ay, ayaw rin makipag-cooperate sa akin ni Auntie Belen, lalo na si Farah. Bro, mukhang stuck na talaga ako sa katawan to. Bro, huwag kang nega. Ikaw pa ba yung kaibigan kong si Lucy? Kasi yung kaibigan ko na yon, hindi yun pesimista. Hindi yun agad-agad sumusuko. Sino pa ba yung ibang pwedeng tumulong sa akin? Meron ka pang isang tao na hindi nalalapitan. Sino? Si Darius. Yung one and only husband. Diba sabi mo noon may duda naman na siya? O baka ngayon maniwala na siya na ikaw ang totoong Lucy. Uy, anong nangyari ha? Pinalayas daw ni Ma'am Lucy si Farah. Ay, sa loob si Ma'am Lucy. Baka marinig ka. Eh, ano nga nangyari? Hindi ako sigurado eh. Pinatawag ako ni Ma'am Lucy para paalisin si Ma'am Farah. Natakot ako eh. Kaya sinunod ko na lang. Naging dragona ba si Ma'am Lucy? Parang ganun na nga. Nagbanta pa nga si Santin ako eh. Ayoko namang mawalan ng trabaho. Sa base sa kwento mo, ang kawawa si Ma'am Farah eh. At si Ma'am Lucy ang nagmamalpita. Naalala ko tuloy yung kwento ni Ma'am Joyce. Yung pagbabago ng mga tao rito. Ang clue ng misteryong nangyari. Anong ibig sabihin nun? Di ba parang nagkapalit ng pagkatao yung dalawa? Si Ma'am Farah at saka si Ma'am Lucy. Kaya nga nagpatawag ng espiritista si Ma'am Asun. Di kaya, sinapian si Ma'am Farah ng anghel. At si Ma'am Lucy naman, sinapian ng demonyo. Ay, Ma'am Lucy. Sinipin talaga oh. Kasi naman, kabaliwan niya mga sinasabi mo eh. Pumatol lang ako. Ano po masakit, Mami? O dito, baby, dito. Mwah.
Oh, thank you, baby. Gagaling na po yan, Mami. Thank you. Ayan pala, Daddy mo. Sabihin mo sa kanya kung anong ginawa sa akin ng Tita Farah mo. Mami. Daddy! Daddy! Sinaktan po ni Tita Farah ulit si Mami. Nag-away sila? Opo! Pagdating ko nga po, nasa floor na po si Mami. Tinulak daw po siya ni Tita Farah. Laban ng pinagawahan niyo. Ano pa ba? Kundi yung kabaliwan niya. Pinagpipilitan na naman niya kay Mamita na siya si Lucy. May diferensya na yata sa pag-iisip yung si Farah eh. Baka dapat sa mental hospital naman siya ikulong. Oo nga po, Daddy. Tapos nga po, habang pinapaalis po ni Manong Guard si Tita Farah, sinisigawan po si Mami. Anong sinisigaw? Ibalik daw po ni Mami yung katawan tsaka buhay niya. Tapos tinawag din po si Mami na Farah. Baliw lang, di ba? Si Lucy, ang tunay mong asawa ay nasa katawan ni Farah. Kakausapin ko ulit si Darius. Oo. Siya lang ang may power na makatulong sa'yo eh. Paano kung hindi siya maniwala sa akin? Paano kung iisipin niya na babaliw lang ako? Bro, ang nega mo. Think positive lang tayo. Positive thoughts lang. Ang isipin mo, paano kung naniwala na sa'yo si Darius? Kung maniwala sa akin si Darius, at kahit ganito pa ang katawan ko, nakakabalik pa rin ako sa pamilya ko, di ba? Correct. Kung hindi naman siya maniwala, ano naman? Wala naman nang mawawala sa'yo. Yes. I have nothing to lose and everything to gain. Alam mo na. Go, tawagan mo na yung asawa mo. Go na. Busy yung phone niya. Baka ito na yung sign. Oh, sign na alin? Ay, hindi mo siya tawagan. Ay, naku bro. Ano ka ba? Nalipat ka lang sa katawan ni Farah. Ang nega-nega mo na. Go lang, tawagan mo lang. Busy pa rin eh. Hindi, baka may sira lang sa phone mo. Ako matatawag. Bro! Si Darius! Ito na talaga yung sign. Ay. Hello, Darius? Hello, Joyce. Balita ko, close ka daw kay Farah. Gusto ko sana siyang kausapin pero hindi ko alam kung paano siya makakukontak eh. Darius, hindi lang kami friends. Best of friends. Bakit mo naitanong? Joyce, nandyan ba siya? Ay, narinig mo yun? Gusto ka daw niya kausapin. Yes, yes! Hello, Darius. Farah. Gusto sana kitang kausapin. Meron lang ako mga bagay na gusto linawin. Pwede ba kitang makakausap? Your convenience. Marami din akong gusto sabihin sa'yo. Okay. Can we meet then? Saan mo gusto? Saan mo gusto? Kung saan convenient para sa'yo. Sa cafe? That's perfect. 8 o'clock. I'll see you then. Okay. I'll see you. Bro! Oo, diba? Nakita mo na? Sino kausap mo? Oh, Lucy. Kanina ka pa ba dyan? Kararating ko lang. Okay. Yung kausap mo? Yeah. Kausap ko yung aking sekretary. Sabi niya meron daw akong late meeting dahil gustong makipagkita ang kliyente. Medyo emergency daw. So, uwi ako mamayang gabi, late na.
Okay, pasalubong ko ha. Okay, yeah, sure. Sige, bye-bye. Wala bang kiss man lang? Yeah. Ingat! Bye! Marami daw siyang gustong itanong sa'yo. Pero baka ito na talaga yun? Baka totoong may duda na talaga siya na ikaw ang totoong Lucy. Ano yun? Naramdaman mo ba uli yun? Kay Lucy ko lang dapat nararamdaman to. Bakit ka umiyak nung sinabi ko sa'yo may date kami, Lucy? Bakit masyado kang affected? Huwag mo lang akong pakialaman. Paano kita hindi pakikialaman? Pag nakikita kitang affected, parang affected din ako. Iba ang nararamdaman ko para sa'yo. Pero hindi dapat. Hindi dapat ganito nararamdaman ko para sa'yo. Why do you look so familiar? Why do you feel so familiar? It's as if kilala kita. It's as if my soul recognizes you. Mga tanong niya sa akin nung first anniversary date namin, masasagot ko na kung bakit siya affected sa mga nangyayari sa akin at kung bakit nakukuryente siya kapag nagdikit yung mga kamay namin. Eh kasi nga, ikaw si Lucy, ikaw ang asawa niya. Pero sana talaga maniwala siya sa akin na kahit iba tong katawan ko, ako si Lucy, ang tunay na asawa niya. Oh, salamat. Please maniwala ka sa akin. Ako to. Ako si Lucy. Kung noon pa lang naniwala na ako sa kanya. Hindi. Mali. Nandito ako para malaman ang totoo. Hindi para i-doubt ang mga naging desisyon ko. Darius! Sandali! Darius! Darius! Maniwala ka sa akin! Pero kung siya nga talaga si Lucy, napakalaki ng kasalanan ko sa asawa ko. Ito ho, kuya. Salamat po. Ganda natin Chara? Saan ang punta mo, Lucy? May ikipag-date ka sa asawa ko? Ba't naman ako makipag-date sa asawa mo? Di ba pinatay mo siya? Si Darius ang tinutukoy ko. Asawa ko si Darius at hindi sa'yo. Nek-nek mo. Alam kong makikipagkita ka sa kanya ngayon. Bakit kayo magkikita? Anong pag-uusapan niyo, ha? Sa tingin mo, bakit pumayag ang asawa ko na makipagkita sa akin na kaming dalawa lang? Hindi kayo pwedeng mag-usap. Bawal kayong magkita. Mama ka sa akin! Ha? Hindi pwede! Nay! Nay! Huwag kang maingay, Lucy! Sumama ka! Nay! Nay! Pakain! Bakit ka pa yan? Nalakas ng hindi! Yan ang hindi! Ay! Tumahimik ka na kasi!
Lucina. Farah? Uy, hello Darius, o ano? Joyce, hindi natuloy yung pagkita namin ng kaibigan mo. Magkasama ngayon si Farah at saka si Lucy. Si Lucy? Darius, tulungan mo yung kaibigan ko. Sino ba talaga yung kaibigan mo dito sa dalawa? Nalilito na ako sa'yo eh. Lucy! Akin na tong katawang to, Lucy! Akin na rin ang buhay mo, pati na ang pamilya mo. Mình sẽ cắt tách ra nhé. Sau khi mình đã vừa cắt tách ra rồi thì bây giờ mình sẽ lần lượt sử dụng keo và mình sẽ gắn cố định được hai bên đầu này của phần khung hình này lại nhé. Như vậy là mình đã dần dần hoàn thiện ra được một cái phần bông hoa có gam màu cam và gam màu đỏ xong rồi. Mình sẽ đặt sang một bên như thế này. Sau khi mà mình đã vừa đặt được bông hoa của mình sang một bên rồi thì bây giờ sẽ là một tờ giấy có gam màu hồng của mình, thì cũng sẽ được mình sử dụng với kích thước là 7 x 7 cm. Sau khi đã chuẩn bị được những cái tờ giấy có kích thước là 7 x 7 cm như thế này rồi thì bây giờ mình sẽ chuyển sang bước tiếp theo. Đó là mình sẽ hướng dẫn các bạn cắt những cái bông hoa này để tạo ra được một cái dáng hoa khác nhé. Mình sẽ gập chéo tờ giấy này lại. Sau khi đã gập chéo xong thì mình sẽ tiến hành gập đôi và mình sẽ lật sang hai bên của tờ giấy như thế này. Tương tự như vậy thì bây giờ mình sẽ tiếp tục lật sang một bên và mình sẽ lần lượt gập tiếp. Bây giờ thì mình sẽ sử dụng kéo để chúng ta cắt phần dư này đi. Sau khi phần dư đã được mình cắt xong rồi thì bây giờ mình sẽ vẽ phác họa cánh hoa của mình lên phía bên trên phần bông hoa này nhé. Và đây sẽ là phần bông hoa sẽ được mình phác họa. Mình sẽ lần lượt phác họa lên bên trên. Đó là chia cái phần trên này ra làm 3 phần. Sau khi đã chia ra làm 3 phần rồi thì bây giờ mình sẽ cắt cái phần bông hoa này nhé. Đầu tiên thì mình sẽ cắt từ phía bên dưới này. Sau đó thì mình sẽ cắt vòng lên bên trên. Sau khi đã cắt vòng lên phía bên trên này rồi thì bây giờ mình sẽ lần lượt sử dụng kéo của mình và mình sẽ cắt tiếp ở phía còn lại. Sau khi mà mình đã vừa cắt xong thì mình sẽ mở tờ giấy của mình ra. Sau khi mình đã mở tờ giấy rồi thì ở đây mình sẽ sử dụng một con dao gập giấy của mình. Sau đó thì mình sẽ gập những cái bông hoa này của mình lại nhé các bạn. Và đây sẽ là lưỡi dao chuyên dụng của mình nha các bạn. Mình sẽ lần lượt sử dụng lưỡi dao này để chúng ta gập đôi những cái phần bông hoa này lại. Mình sẽ đặt vào chính giữa. Sau đó thì mình sẽ gập đôi những cái bông hoa của mình gục vào phía bên trong như thế này. Mình sẽ lần lượt gập lại cho đến hết nhé. Tương tự như vậy thì bây giờ mình sẽ tiếp tục gập tiếp những cái cánh hoa của mình gục vào phía bên trong như thế này để chúng ta có thể hoàn thiện ra được bông hoa đẹp mắt. Sau khi mà mình đã vừa gập xong được phần bông hoa có gam màu hồng của mình như thế này thì bây giờ mình sẽ chuyển sang bước tiếp theo. Đó là mình sẽ lần lượt sử dụng những cái bông hoa khác để chúng ta tạo ra được một bông hoa hoàn chỉnh. Ở đây thì mình cần phải chuẩn bị 4 bông hoa với kích thước tương tự nhau như thế này. Và đây sẽ là 4 bông hoa đã được mình làm từ trước như thế này rồi. Sau khi mình đã vừa chuẩn bị được 4 bông hoa như vậy thì bây giờ mình sẽ cắt và ghép những bông hoa này lại. Đầu tiên thì mình sẽ sử dụng kéo và mình sẽ cắt đi một cánh hoa nhé. Sau khi mình đã vừa cắt đi một cánh hoa như thế này rồi thì mình sẽ tiếp tục sử dụng đến bông hoa thứ hai. Và mình sẽ lần lượt sử dụng kéo và mình sẽ cắt đi 1,5 cánh hoa như thế này. Tương tự như vậy thì bây giờ mình sẽ tiếp tục cắt, đó là 2,5 cánh hoa. Và đây sẽ là bông hoa cuối cùng sẽ được mình cắt đi, đó là 3,5 cánh hoa như thế này. Sau khi mà những cánh hoa đã được mình gắn cố định lại với nhau rồi thì bây giờ mình sẽ lần lượt sử dụng keo nến và mình sẽ gắn cố định những bông hoa này lại. Đầu tiên thì mình sẽ lần lượt cho một lớp keo của mình vào tất cả những cái cánh hoa lớn này trước. Sau đó thì mình sẽ ghép những cánh hoa lớn của mình vào phía bên trong như thế này. Tương tự như vậy thì đây giờ sẽ là phần bông hoa nhỏ của mình nhé. Sau khi mà những cái bông hoa lớn đã được mình gắn lại với nhau như thế này rồi thì bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục gắn đến phần bông hoa bé của mình với kích thước đó là 2 cánh như thế này. Tương tự như vậy thì bây giờ mình đã dần dần hoàn thiện ra được những cái cánh hoa của mình rồi. Sau khi mà mình đã vừa hoàn thiện ra được phần cánh hoa của mình như thế này thì bây giờ mình sẽ lần lượt cho những cái lớp keo của mình xuống phía bên dưới
Sau khi mình đã lần lượt cho một cái lớp keo của mình xuống phía bên dưới rồi thì bây giờ mình sẽ gắn so le những cánh hoa của mình lại với nhau như thế này. Tương tự như vậy thì bây giờ mình sẽ tiếp tục ghép với phần bông hoa 3 cánh của mình nhé. Và các bạn sẽ lần lượt ghép để làm sao cho những cái bông hoa của mình sẽ được mình đặt so le lại với nhau. Tương tự như vậy thì bây giờ sẽ là phần bông hoa 5 cánh của mình. Và đây sẽ là phần bông hoa 6 cánh và 7 cánh sẽ được mình đặt so le lại với nhau để tạo ra được một bông hoa hoàn chỉnh. Và như vậy là những cái bông hoa này đã được mình tạo ra thành một bông hoa hoàn chỉnh như thế này rồi. Sau khi mà mình đã vừa tạo ra được những cái bông hoa với gam màu hồng, gam màu đỏ và gam màu cam đã được hoàn thiện xong, thì bây giờ mình sẽ chuyển sang bước tiếp theo, đó là mình sẽ hướng dẫn các bạn đặt những cái bông hoa của mình lên bên trên phần khung hình này. Và mình sẽ sử dụng những cái tờ giấy có gam màu trắng để chúng ta tạo ra được những cái tua. Và đây sẽ là 3 tờ giấy có gam màu trắng của mình sẽ được mình đặt lên phía bên trên nhé. Thì ở đây mình sẽ lần lượt cho những cái lớp keo của mình lên bên trên phần khung hình có gam màu đen như thế này. Sau đó thì mình sẽ kéo dài cái phần tua của mình ra. Và bây giờ thì mình sẽ tiếp tục sử dụng tiếp những cái phần tờ giấy có gam màu trắng của mình như thế này và gắn ở phần tua thứ 3 của mình như thế này nhé. Như vậy là mình đã vừa hoàn thiện ra được phần tua rồi, thì bây giờ mình sẽ lật ngược lại và hướng dẫn các bạn đặt những bông hoa của mình lên. Bây giờ thì mình sẽ lần lượt hướng dẫn các bạn đặt những cái bông hoa của mình lên phía bên trên như thế này. Và mình sẽ đặt phần bông hoa có gam màu đỏ